Quý vị đang theo dõi chương trình Khéo Dùng Tiền của đài Lữ Đoàn Sài Gòn TV. Chúng tôi đang bàn chuyện với lại anh Paul Lee về cái khác biệt giữa cái business loan và cái line of credit. Trước khi ngừng lại để giới thiệu những người bảo trợ, chúng tôi có hỏi anh Paul Lee là cái khác biệt, cái sự khó khăn để mà vay cái nợ, cái business loan thì là quý vị cũng biết, nhiều người cũng biết đến. Tại vì cái đó là chỉ có hai cái xài phổ thông nhất là dùng một cái là vay nợ để mua cái building, hoặc là vay nợ để mua máy móc. Nhưng mà có những trường hợp là quý vị cần một số vốn để nó xảy ra nhiều nhất là mình bị cash flow problem. Mà most business thường như vậy, những người mà seasonal, người ta không đủ tiền vô để trả nhân viên, hoặc là để cái receivable nó vô trễ quá, người ta cần cái vốn thì thường người ta cần có cái nhu cầu để mà xin một cái line credit. Cái đó line credit rất là quan trọng. Là rất là quan trọng. So how easy or how hard? I mean, I'd love to say it is easy to apply. I mean, I would love to say that, but at the same time, there's a requirement. I guess if you have all the requirement, each bank's request, and the borrower can meet that, then that will be easy process for the one who applies. In general, maybe you can name off maybe 4 or 5 requirements that an individual or business should have or think about first before getting a... As normally, for our bank requirement is minimum 2-year business history is required. Some bank will even extend it with 1 year and a half history. But minimum is 2 years, we recommend that. At the same time, we need to have a tax returns and a business finance statement, and also personal finance statement. We'll also break down into who's... May I stop you right there? Right where you said about tax returns and so forth. As a business owner, the first 2 years, a lot of time, they're not going to make a lot of money. Correct. A lot of times, it's either going to be break even and so forth. How do you deal with that when a company was just probably going to either break even or maybe a slight loss within the first 2 years? Sure, but I guess that's that is why it's important. I'm here to also explain to the audience that, you know, you are operating the business and you need to plan to build a history, and then you need to prepare to find a tax return. Let's say your business is not doing well. That's why sometimes you need the money, and that's how you're preparing is also projection that you could have. So from a year from now, that you are projecting that the sales revenue is going to increase, and you're showing the trend. That's why you needed additional working capital. So that's a requirement for each business. When you're starting a business, you need to have some kind of capital to start with. Without capital injection, business cannot run. Also, without the bank's finance need, you cannot. So you need to have some capital reserve to operate first 2 years. Then after that, you could apply for the bank. It varies by business to business. So we're looking at each business, the trading company to manufacturing company, also retail company. It's all different ways of profitability. Now, when we are extending a loan, line of credit is a little different from a business term loan because the calculation of that payment schedule is a little different. When we're talking a line of credit, minimum requirement is whether your company is able to make a interest payment. Now, when you're talking the term loan, the banks look at it whether the business is able to make interest and the principal with the income. So that's a little two various variables that we look at. Anh Paul Lee có nói là thường thì là cái để mà qualify cho cái loan thường là mình phải ít nhất là 2 năm in operation, 2 years of operation. Nó có rất nhiều những cái yếu tố khác, nhưng mà cái quan trọng nhất là cái thời gian mình in business và cái khả năng để trả được cái tiền lời. Tại vì cái line of credit quý vị không phải trả cái full amortized loan, tức là vừa principal vừa tiền lời, nhưng mà mình trả tiền lời only thôi. Thường thì là quý vị cũng phải có cái tax return của 2 năm, dĩ nhiên là phải show tiền lời. Nhưng mà anh Tom có nói là thường những cái đó là cái mà thường rất là phổ thông ở trong những người làm ăn trong cộng đồng Việt Nam. Mình thường những năm đầu tiên mình đâu có tiền lời đâu. Thì đó mình hay khai thuế lỗ không à. Cái năm đầu, năm trước, năm sau thì mình một là lỗ hay là break even hay là không bao giờ mình làm lời hết á. Nhưng mà mình muốn cái loan á, mình phải có làm lời, phải có ăn tiền mới được. Phải đủ thì tiền. Nếu mà quý vị mà làm sao mà làm có lời hoặc là có lợi ít thay vì mình lỗ, thì cái cơ hội cái loan mình nó được prove nó dễ dàng hơn. Now, say if the business, is in operation for 2 years and not making a lot of money, but they have like a large receivable,
they have like free and clear or pay off equipment. Would it be easier also for the bank to give them a lot of credit in that case? I mean, also again, I guess you, Tom, you asked very good question on the variable. Now, when you look at the tax return, you might have report loss, but that will also include in an expense section. You have a depreciation expenses, also amortization expenses, as well as the interest expenses. Those things will actually add back the net loss. So we can look at the actually inflow, cash flow, and we can look even though you might report a tax return loss, actually for the bank purpose, whether we include adding back those items, whether the items are adding back and it can be paid back with the minimum loan payment, we'll consider that factor as a positive cash flow. Positive cash flow. Correct. Right. Now, also another thing is we talk about additional collateral. Business asset itself is a collateral, but also looking at the free payment, free and clear equipment, things in nature. Based on the lifespan, how much the equipment has gone. Also, the company can also own a property. Also, could also play as a collateral, positive collateral. And also business asset, we're looking at the AR, account receivable, or inventory. We'll look at those as also positive collateral that also play the role. But let's say you have $1 million account receivable, but those agings are over 1 year old. The bank could not consider as a good AR, account receivable. So also aging is very important. How long the account receivable has been also. That's right. Very interesting. Anh Paul có nói một điểm mà quý vị cũng phải để ý là thường lúc mà mình khai thuế thì có thể mình ít lời hoặc là mình lỗ, nhưng mà ngân hàng người ta không dùng cái con số ở trong cái tax return. Người ta thường ta cộng lại những cái như là depreciation với lại cái amortization. Đối với người ta là cái cash flow nó quan trọng, mà cash flow là mình phải có những cái mà quý vị lúc mà khai thuế ra đó mình lỗ, nhưng mà cái đó nó không liên quan đến cash. Thí dụ như là depreciation hoặc là amortization thì ngân hàng thường ta cộng lại cái đó, và nếu mà sau khi ta cộng lại con số đó nó produce như một cái income, cash income, tức là có cash flow mà cái khả năng mình dùng cái income đó đủ để trả tiền lời thì ngân hàng sẽ consider cái đó. Một điểm khác anh Paul có nói là người ta cũng consider cái receivable, nhưng mà không phải là cái vị đưa receivable là người ta consider. Nếu mà quý vị có một cái receivable mà cái aging tức là cái tuổi của receivable đó, cái khả năng mình thâu tiền vô đó, cái receivable của mình mà đa số cái balance nó hơn 1 năm. Hơn năm sao mình receive được? How can you receive, right? Đa số cái đó đối với ngân hàng có thể là bad debts. Tức là mình không thâu được. Thì ngân hàng người ta less inclined ta cho mướn hơn là mình có một cái receivable mà nó chỉ có 30 ngày hoặc là 60 ngày. Hoặc là quý vị có hàng tồn kho tức là inventory, mà trong đó hàng tồn kho toàn những đồ obsolete. Đồ không bán được. Đồ cũ được gì không? Dạ không bán được. Quý vị bán nói ví dụ như bán đồ ăn, đồ hộp mà trong này mà cái nào cũng expire cả. Sao mà ngân hàng dùng cái đó để mà cho vay được, thì là mỗi trường hợp như vậy nó khác nhau. Yeah. Paul, let's talk about cost. Sure. So, I mean, nothing is free, right? Even getting a loan will cost something. Equity line, normally people will refer to home equity line. I mean, I myself have a home equity line too. Sometimes it will not even cost you money. Bank will pay for all the appraisal. But commercial products are a little bit more different. It is for business, extending for business, and there's some other tax of the expenses occurring. So business, when we're talking about business expenses for the loan, it could be a little more pricey. But I think based on the relationship of the customer with the bank, those costs can be each bank to bank could be negotiable. Value of your customer and clients. Anh Tom hỏi anh Paul Lee là cái cost giữa cái cost của cái line of credit và cái loan. Thì anh Paul Lee có giải nghĩa là thường quý vị cũng biết là quý vị mà có cái nhà mình xin một cái line of credit thì thường nó free, ngay cả ngân hàng offer cho mình free, even appraisal, everything free. All you have to just sign your life away, right? Nhưng mà ngược lại đối với lại cái business line of credit is different, tại vì cái đó là cái cost of doing business, cho nên thường ngân hàng nó tính cái tiền fee trong đó, cho nên nó có tốn tiền lúc mà mình xin apply cho cái line of credit. Chúng tôi xin cảm ơn quý vị đã và đang theo dõi chương trình Có Dùng Tiền của đài Leader Sài Gòn TV. Chúng tôi hy vọng là chương trình vừa rồi để giúp quý vị có đủ những cái kiến thức để mà quyết định
để mà vay nợ hoặc không vay nợ cho cái cơ sở làm ăn của quý mình. Chúng tôi xin hẹn gặp lại quý vị trong chương trình kỳ tới. Xin mời anh Tom. Dạ, xin chào quý vị. Tôi Tom Nguyễn. Police. Once again, thanks so much for having me. Hopefully we can continue this product information for more in future time. Thank you, Paul. Thank you. Thank you so much.